Rồi, hello anh em nhé. Em lên xem con máy Mazuzama 26 anh em nhé. Đó, con này Nhật bãi bao zin anh em nhé. Đó, em đã vệ sinh test nổ ok này. Bình sơn lớn trắng đẹp anh em nhé. Con này nó 34 ly này, công suất 26cc nha anh em nhé. Áo gió lành lạnh không bể vỡ anh em nhé. Đó, chế Nhật zin anh em này. Đó, cực kỳ là tiết kiệm xăng anh em nhé. Bốc máy này. Đó. Mặt trước anh em. Tem nhãn đầy đủ anh em nhé. Công tắc bên hông này, tum trắng đẹp nhé. Ốc áp còn trắng tinh luôn anh em nhé. Đó, dòng máy anh em phát gia đình cực kỳ ok luôn. Đó, cần tay lái Nhật lớn này, lên anh em tem tay ga nhôm anh em nhé, dùng bao êm luôn. Đó, tem nhãn đầy đủ anh em nhé, BC 2006 này. Đó, chắn cỏ đầu bò zin. Đó, cái tay máy anh em xem nhé. Máy nổ cực kỳ ngon anh em nhé. Con này anh em phát ra ok. Đó, phát cước cỏ non ok anh em nhé. Đó, dòng này nó chỉ rơi vào tầm 3,5 cân 4 cân anh em nhé, hơn 4 cân tí thôi. Đó, mua hàng thì em bao ship này, tặng kèm đầy đủ phụ kiện nhé. Đó, anh em nào kết con Mazu 26 nhỏ gọn này thì liên hệ em nhé. Nòng 34 ly ạ, công suất 26cc ạ, máy móc Nhật bãi bao zin. Cảm ơn anh em.